Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau thời tiết nóng, không ai ngờ, mưa lớn này sẽ tiếp tục cả năm tới. Cuối cùng trời cũng mưa rồi. Thật tuyệt. Ha ha, ông trời không phải rất giỏi sao? Tiếp tục phơi nắng đi. Đám đông tránh mưa ở cổng siêu thị vui vẻ. Một số thậm chí còn lao đầu vào nước mưa, tận hưởng sự mát mẻ hiếm có này. Tôi bước ra khỏi siêu thị với một túi thịt bò. Nhìn bên ngoài trời mưa càng to. Cau mày. Tôi không thích mưa. Nhiệt độ cao kéo dài nhiều ngày như vậy, tôi cũng sắp bị nướng rồi. Trời mưa thật đẹp. Chỉ là tôi sợ nước mưa. 3 năm trước, tôi bị ngã xe lái vào hồ lúc nửa đêm. Bị nước nhấn chìm, suýt chết. Nếu không phải kính xe bị vỡ, tôi đã không thể sống sót. Sau đó, tôi có một cái bóng tâm lý về nước. Cho dù là nhìn thấy mưa cũng lo lắng. Tôi lấy điện thoại ra xem dự báo thời tiết. Từ hôm nay trở đi, nhiệt độ sẽ giảm dần. Nhiệt độ cao 45 độ không còn nữa. Thay vào đó là nhiệt độ thoải mái khoảng 33 độ. Đó là điều tốt, nhưng cùng với đó là mưa liên tục. Tuần tới sẽ có mưa. Đôi khi là buổi sáng, đôi khi là buổi tối. Chủ yếu là mưa nhỏ. Tôi thở dài. Trở về siêu thị, chuẩn bị tích trữ một ít thức ăn. Trước đây khi nhiệt độ cao, tôi không tích trữ hàng loạt. Nhưng bây giờ mưa liên tục, tôi cũng không muốn ra ngoài nữa. Vì vậy, chuẩn bị để tích trữ đủ thức ăn. Có thể đảm bảo tôi không phải ra ngoài một tuần. Chân gà, bít tết, cánh gà, đây là những thứ tôi thích ăn. Ngoài ra, tôi còn mua một túi lớn cà chua và khoai lang. Cháo bát bảo và mì gói cũng mua 2 hộp. Những thứ này tiết kiệm chút ăn, 1 tháng cũng được. Mua xong đồ dùng rồi, tôi gọi xe đi về. Về đến nhà, tôi sống trong một khu phố tầm trung. Nhà không lớn, 90 m² trên tầng 3. Sau khi vật tư được chuyển về nhà, mưa dường như còn to hơn. Gõ vào cửa sổ. Giống như có thể đập vỡ cửa sổ bất cứ lúc nào. Bên ngoài xám xịt. Những người ăn mừng trong mưa. Chắc là đều về nhà tránh mưa rồi. Tôi kéo rèm cửa lại. Gọi điện thoại này cho bố mẹ tôi. Họ ở trên núi quê hương. Ảnh hưởng của mưa lớn đối với họ cũng không nhỏ. Vẫn chú ý an toàn nhé. Mưa này hơi mạnh. Càng rơi càng lớn. Bố tôi nói với tôi qua điện thoại. Ông ấy cũng là rất nhiều năm chưa từng thấy qua mưa lớn như vậy. Bố, hai người cũng phải chú ý an toàn. Bên này con sẽ ổn thôi. Gần đây con cũng sẽ không ra ngoài. Hai người cũng đừng xuống ruộng nữa. Tôi lại dặn dò lại với bố tôi. Sau khi bố tôi đồng ý, ông ấy bảo tôi nếu bị ngập nước, phải nhanh chóng chạy lên cao, chạy lên mái nhà. Bố tôi biết tôi sợ mưa, không tránh khỏi lo lắng. Tôi muốn cười, gật đầu nói biết rồi. Sau khi cúp điện thoại, tôi nằm trên giường ngủ say. Vừa tỉnh dậy đã là sáng sớm rồi. Bên ngoài cửa sổ vẫn là mưa bão. Vô số hạt mưa rơi như đá trên cửa sổ. Thế mà vẫn còn đang mưa, và mưa cũng ngày càng lớn. Theo lẽ thường, một trận mưa lớn sẽ không kéo dài bao lâu. Rất nhiều thậm chí chỉ kéo dài nửa giờ. Dự báo thời tiết cũng nói rồi, mưa hôm nay sẽ đến vào buổi tối. Sao sáng sớm đã mưa to rồi? Tôi đi đến cửa sổ nhìn ra ngoài, phát hiện không nhìn rõ diện mạo của khu phố nữa. Quá nhiều sương mù. Ánh sáng ở tòa nhà đối diện cũng mơ hồ. Nhìn không thật. Mưa to quá. Lúc này bên tài sản đã đưa ra thông báo trong nhóm. Kính gửi các chủ sở hữu. Hiện tại, Cục Khí tượng đã đưa ra cảnh báo màu đỏ về mưa lớn. Xin đừng ra ngoài. Hãy chắc chắn đóng cửa ra vào, bảo đảm an toàn. Cảnh báo mưa đỏ. Đề cập đế, lượng mưa trên 100 mm trong vòng 3 giờ. Lượng mưa này rất phóng đại. Trong nhóm rất náo nhiệt, nhưng mọi người không hoảng sợ. Thậm chí còn nói đùa là thêm vài ngày nữa, cho mát, cho đến ngày hôm sau. Mưa vẫn còn rơi, các chủ nhà không vui. Đang phản à? Thời tiết này không thể ra ngoài mua đồ ăn được. Tôi không tham gia thảo luận, chỉ là kiểm tra cửa sổ. Đảm bảo khóa xong mới yên tâm. Bởi vì tôi tích trữ rất nhiều thức ăn, cho nên tạm thời không lo lắng. Tôi không tin vẫn mưa vào tuần tới. Tuy nhiên, nó thực sự đã mưa 1 tuần mà không dừng lại. Tôi thức dậy mỗi sáng và thấy mưa vẫn chưa tạnh. Hơn nữa mưa cũng không hề giảm bớt. Vẫn là mức báo động đỏ cao nhất. Có rất nhiều nước mưa trong khe cửa sổ của tôi. Điều này khiến người ta hoảng sợ. Bố mẹ tôi gọi điện nhiều lần để hỏi về sự an toàn. Tôi chỉ có thể nói là không sao, mọi thứ đều ổn. Thực ra tôi cảm thấy rất tệ. 7 ngày rồi. Dù ngày hay đêm, mưa vẫn không ngừng. Tôi đặc biệt tìm kiếm thông tin liên quan. Phát hiện nhiều châu Âu, những nơi như Bắc Mỹ cũng bắt đầu có mưa liên tục.
Thật bất thường. Tôi rất sợ mưa. Trong đầu nghĩ nhiều, không tự giác liên tưởng cơn mưa này với ngày tận thế. Tôi có rất nhiều đồ tiếp tế, nhưng nếu trời mưa 1 tuần sau, chúng tôi sẽ tận diệt ở đây. Tôi lại đến bên cửa sổ xem tình hình bên ngoài, vẫn không thấy rõ. Bên tài sản trong nhóm gửi thông báo một lần nữa. Thông báo khẩn cấp, vui lòng chuyển các chủ sở hữu tầng 1 lên tầng cao nhất càng sớm càng tốt. Hiện nay diện tích lớn của khu vực bị ngập lụt, nước mưa có thể lên tới tầng 1. Thông báo này được đưa ra, mọi người đều ngạc nhiên. Tầng 1 sẽ bị ngập hết. Nhà để xe dưới lòng đất chắc đã trở thành hồ chứa rồi. Địa hình khu vực này của chúng tôi mặc dù không cao, nhưng cũng không đến mức bị nhấn chìm đâu. Mọi người rối hết rồi, tôi cũng cảm thấy hoảng sợ. Nỗi sợ nước của tôi khá lớn. Tôi sợ nước mưa làm ngập nhà tôi. Tôi cũng vậy, thật sự không muốn trải qua cảm giác nghẹt thở đó nữa. Sau khi thông báo khẩn cấp qua bên tài sản, tôi không thể yên tâm được nữa. Thực phẩm dự trữ sẽ tồn tại được một thời gian, nhưng tôi thực sự sợ nước mưa. Nhấn chìm trên tầng tôi sống này, lúc này tôi nhớ lại lời dặn của cha tôi. Nếu bị nước nhấn chìm, hãy chạy lên tầng trên cùng. Có lẽ là cái bóng tâm lý ban đầu quá nghiêm trọng. Tôi thực sự đã chạy lên tầng cao nhất. Tổng tầng của chúng tôi là tầng 31. Tôi đi thang máy lên tầng cao nhất. Ngắm nhìn tầng 6 phòng ở đây. Chỉ còn lại một phòng cuối cùng, vẫn còn trống. Nhưng cửa sắt đã được đóng lại rồi. Tôi thử mở. Tất nhiên là không mở được. Bất đắc dĩ tôi chỉ có thể trở về nhà. Cầu nguyện cơn mưa sẽ sớm dừng lại. Cả đêm nay tôi ngủ không ngon. Luôn mơ hồ. Trong đầu luôn hiện lên tôi bị ngập nước trong xe. Cuối cùng bị nước lũ nhấn chìm. Tôi thức dậy lúc 7 giờ. Không nghe thấy tiếng mưa. Bên ngoài vẫn còn xám xịt, nhưng trời không mưa nữa. Tôi mừng quá. Chạy đi xem. Mơ hồ có thể nhìn thấy toàn bộ tiểu khu đều là nước. Trong nhóm cũng rất náo nhiệt. Mọi người. Một số người đã chuẩn bị để đi mua sắm. Thảm họa đã qua chưa? Tôi không xuống lầu vì sợ nước. Tôi nhìn chằm chằm vào thông báo của Cục Thời tiết địa phương, thông báo cho biết mưa đã ngừng. Chính phủ đang cứu nạn. Mọi người chú ý bảo vệ sau thảm họa, đừng đến gần cột điện. Tôi vẫn không yên tâm. Tôi đã xem thông tin ở những người khác trên mạng. Phát hiện trên toàn quốc, vẫn còn nhiều nơi đang mưa. Rất nhiều tin tức, thậm chí còn mang theo một cảm giác mạnh mẽ của ngày tận thế. Tôi nhíu mày. Nhìn bầu trời bên ngoài. Ngoài một màu xám. Không thấy gì cả. Mưa thật sự ngừng rồi sao? Hay chỉ là nghỉ ngơi để thở? Sau thời tiết nóng, không ai ngờ mưa lớn này sẽ kéo dài cả năm. Buổi tối khu phố của chúng tôi khôi phục lại trật tự nhất định. Siêu thị trong khu vực cũng mở cửa trở lại. Mưa không đế, chỉ là bầu trời vẫn còn u ám. Một khoảnh khắc suy nghĩ, tôi quyết định lại đến siêu thị mua ít thức ăn để dành. Tôi cũng không lề mề, bắt đầu cuộc chiến tích trữ thực sự. Tất cả các loại túi ăn liền đã mua gần hết. Nước khoáng cũng mua 3 thùng. Tôi còn mua đèn pin, xăng dự phòng và nến để ngăn chặn mất phie. Sau đó tôi lại đến hiệu thuốc gần đó, mua đủ loại thuốc tôi có thể nghĩ đến. Cho dù tôi bị sốt hay tiêu chảy, có thể điều trị, nhưng như thế này vẫn không thể khiến tôi cảm thấy đủ an toàn. Bởi vì tôi sợ nhất là bị nước nhấn chìm. Nhưng tôi cũng đã có suy nghĩ rồi, trực tiếp nói chuyện riêng với một người trong nhóm chủ sở hữu. Anh ta mua nhà ở tầng 31, nhưng hiếm khi quay lại. Vì vậy, ngôi nhà đã được cho thuê trong một thời gian dài để đề phòng. Tôi không nói với anh ta là tôi muốn thuê, chỉ là nói giúp đồng nghiệp tìm thôi. Sau khi thuê xong, tôi bắt đầu chuyển vị trí, chuyển tất cả vật tư lên tầng 31. Trên đường đi còn gặp mấy chủ nhân hỏi tôi đang làm gì. Tôi nói lấy vật tư đổi chút tiền với người hàng xóm trên lầu. Họ không hỏi nữa. Cuối cùng cũng chuyển xong lúc 9 giờ tối, tôi gần như mệt mỏi sắp ngất. Nhưng tôi vẫn cố gắng kiểm tra hết cửa ra vào và cửa sổ. Sau khi xác định khóa hoàn toàn mới dám thả lỏng. Ngồi trên ghế sofa vừa thở phào nhẹ nhõm. Đột nhiên âm thanh bên ngoài cửa sổ liên tục vang lên. Trái tim tôi thắt chặt. Nhìn ra ngoài, mưa từ trên trời rơi xuống. Giống như xúc tu của quỷ, vươn tới mặt đất. Lần này mưa to càng dữ dội. Mưa lớn đến 2 giờ sáng. Trong tiếng mưa, ồn ào xen lẫn tiếng người kêu mắng. Mặc dù yếu ớt nhưng vẫn không thể bị tiếng mưa che lấp. Nhưng âm thanh phát ra từ tầng 1. Tôi có thể nghe thấy từ tầng 31. Tôi nghe thấy một người hàng xóm gấp gáp nói, mau xuống giúp đi. Đừng dìm chết người. Họ chắc chắn là người tốt bụng. Nhưng tôi không thể, vì tôi sợ nước. Tôi không muốn xuống nước. Tôi tìm kiếm tin tức trên điện thoại.
Bởi vì các thành phố trên cả nước đều đang mưa, hệ thống thoát nước hoàn toàn bị loại bỏ, một nửa thành phố chìm trong mưa. Những tin tức này làm tôi sợ hãi. Không chỉ bởi trái tim mềm yếu của tôi, từ những tin tức thảm khốc trên cả nước. Tôi không thể ngừng suy nghĩ, nếu trời mưa trong nhiều tháng hoặc thậm chí một năm, vậy tôi phải làm gì? Còn bố mẹ tôi thì sao? Tôi nhanh chóng gọi cho bố mẹ. Cũng may là có tín hiệu, bố tôi hào hứng nói, vãn vã. Mẹ con và bố sẽ lên núi. Núi của chúng ta cao hơn 2.000 mét, còn có hang động để trốn. Có phải làng bị ngập lụt không? Bố tôi kể lại những gì đã xảy ra mấy ngày nay. Nhiều hơn là lo lắng cho sự an toàn của tôi. Tôi cũng bảo bố tôi đừng lo lắng cho tôi. Tôi nói tôi đã sống đến tầng 31 rồi. Vãn vã, tốt nhất con cũng nên tìm một cơ hội đến nhà chúng ta. Núi cao bên này dù thế nào cũng sẽ không bị nhấn chìm. Tôi đồng ý rồi cúp máy. Những ngọn núi cao ở quê tôi thực sự thích hợp để tránh mưa. Nhưng tôi không thể đi bây giờ, nước mưa ở khắp mọi nơi. Không thể rời đi mà không có thuyền. Ngày hôm sau tôi bị cơn ác mộng đánh thức. Bên tai đầy tiếng mưa dữ dội, giống như tiếng gầm của trời, cùng với tiếng gió hú ấp đế. Cửa sổ bị đập vỡ. Tôi thức dậy và đi ra khỏi phòng ngủ, phát hiện trong phòng khách đã tích tụ một tầng nước mưa. Một góc trần nhà đang bị rò rỉ nước. Đó là nhược điểm của tầng trên. Dưới trời mưa tận thế, tầng trên muốn không bị rò rỉ nước cũng khó. Tôi nhanh chóng chuyển tất cả thức ăn vào phòng ngủ. Còn trong phòng khách tôi cũng không quan tâm được. Mọi người trong nhóm chủ sở hữu vẫn đang giúp đỡ lẫn nhau, chờ cứu hộ. Nhưng trong lòng tôi lại có một nỗi lo. Nếu trời mưa nhiều tháng, vậy mọi người sẽ còn thương nhau như vậy sao? Thiếu lương thực, bệnh nhân ở khắp mọi nơi, cả tòa nhà sẽ trở thành địa ngục. Tôi thừa nhận suy nghĩ của mình rất ích kỷ, nhưng tôi thực sự sợ mặt tối của nhân loại bùng nổ. Tôi dẫm nước đặt tủ nhỏ để ở cửa ra vào. Tôi muốn đảm bảo an toàn tuyệt đối. Nếu có ai đến gõ cửa, vậy tôi sẽ giả chết. Cứ như vậy trong 3 ngày liên tiếp, cho đến khi mất điện cũng không có ai đến gõ cửa. Và mưa ngày càng lớn. Lúc này bên ngoài nhà truyền đến tiếng khóc. Tầng 3 bị ngập hết rồi. Mẹ tôi đang chết đói. Ai có thể cho chút đồ ăn? Đến hôm nay đã mưa nửa tháng rồi. Tôi trốn trong phòng ngủ không dám ra ngoài. Cả phòng khách đầy nước. Nếu không chảy ra được, phòng ngủ sẽ sớm bị ngâm nước. Tôi cầm sạc dự phòng để sạc điện thoại. Sử dụng lưu lượng truy cập để xem thông tin trên mạng. Tình hình đã rõ ràng rồi. Mưa lờ liên tục nửa tháng, làm cho thế giới sụp đổ. Và đó chỉ là khởi đầu. Dù bây giờ mưa đã tạnh, số người chết vẫn sẽ tăng vọt. Với sự xuất hiện của nạn đói, sự thối rữa của thực thể, bệnh truyền nhiễm sẽ lan rộng. Tôi suy nghĩ tiếp tục xem thông tin, nhưng thấy không thể làm mới được nữa. Trái tim tôi trùng xuống, có vẻ như mạng lưới đã hoàn toàn biến mất. Đột nhiên ngoài cửa có tiếng gào thét. Chúa ơi, đằng kia là gì vậy? Lũ lụt đang đến, chạy đi. Tôi lập tức nhận ra đó là lũ quét ở phía Bắc. Các tòa nhà cao tầng trong thành phố sẽ gặp phải lũ quét khủng khiếp. Tôi không thấy lũ lụt trong phòng ngủ, nhưng tôi đã nghe thấy tiếng sóng lớn. Tiếng ầm ầm, cùng với âm thanh dần dần sụp đổ, lúc xa lúc gần, giống như một con quái vật cổ đại. Làm ra đầu tê dại. Xong rồi, tòa nhà của chúng tôi có bị cuốn trôi không? Không thể nghĩ ra cách khác. Theo bản năng, tôi trốn vào góc tường. Âm thanh càng ngày càng gần. Lũ lụt có lẽ không kém gì một trận sóng thần lớn. Nó sẽ nhấn chìm mọi thứ trên đường đi. Tôi bám vào góc tường. Một tiếng nổ lớn. Tôi như bị búa tạ đập vào lưng. Nửa thân thể đều hướng bên cạnh trượt một chút. Sau đó vô số âm thanh va chạm ập đến. Tiếng la hét trên hành lang. Trong vô số tiếng hú, trận động đất dữ dội của tòa nhà, nhiều vết nứt trên trần nhà xót ha. Trong nỗi sợ hãi tột độ, tôi dường như ngửi thấy mùi bùn hôi thối. Nước lũ tràn vào tầng 31. Trái tim tôi như tro tà. Lũ lụt cao thế này, vậy thì tôi nhất định sẽ bị nhấn chìm. Nhưng không có sóng bão như tôi tưởng tượng. Xông vào nhà, tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng còn không chờ yên tâm. Một tiếng nổ lớn. Cả tòa nhà rung chuyển. Tôi rõ ràng cảm thấy cơ thể mình như trượt sang một bên. Cả tòa nhà đang nghiêng. Chắc chắn là do lũ lụt. Tòa nhà đâm vào tòa nhà. Tôi trốn ở tầng cao nhất cũng vô dụng, bởi vì lũ lụt sớm muộn gì cũng sẽ phá hủy nơi này. Tôi không dám cử động. Đối mặt với thảm họa hiện nay, tôi đã rất sợ hãi rồi. Từ trần nhà vang lên âm thanh, giống như bê tông cốt thép đang nứt. Bùm! Mấy viên đá vụn rơi xuống. Tôi phải ra khỏi đây. Nếu toàn bộ trần nhà rơi xuống, tôi sẽ chết ngay tại chỗ. Cố gắng đi đến cửa bếp. Dựa vào tường, tầm nhìn đều bị mờ.
mùi hôi thối trong mũi. Bầu trời xám xịt, nước mưa cứ thế trút xuống. Những đám mây xoắn ốc hội tụ thành xoáy nước, giống như cái miệng lớn của quỷ địa ngục nuốt chửng mọi thứ. Tôi không dám nhìn thẳng vào bầu trời như vậy. Cảnh tượng tuyệt vọng này khiến tôi suy sụp tinh thần. 3 năm trước rơi xuống nước, giấc mơ cũng được phóng đại vô hạn. Tôi có thể thở, nhưng cảm thấy không thở được. Tôi nghĩ đến cái chết. Con người đối mặt với thảm họa của thiên nhiên, thật nhỏ bé. Có vẻ như tôi sẽ không sống sót. Tôi không thể thoát khỏi tòa nhà đổ nát này. Ước gì bố mẹ tôi còn sống. Họ đi lên núi, là không thể bị nhấn chìm được nhỉ. Sau thời tiết nóng, không ai ngờ mưa lớn này sẽ kéo dài cả năm. Nghĩ như vậy, trong lòng có chút an ủi. Đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Trên bầu trời dường như thiếu một cái gì đó. Mưa lớn đã ngừng. Không thể tin được, rõ ràng vừa rồi còn đang rơi không ngớt, đã dừng lại rồi sao? Tôi không ngạc nhiên là không thể. Tôi đã nghĩ mình sẽ chết. Kết quả ông trời đã cho hy vọng. Tòa nhà ở đây tuy rõ ràng đang nghiêng, nhưng gần như ổn định rồi. Tôi đi ra ban công nhìn bầu trời bên ngoài. Thật sự không còn mưa nữa. Nước lũ bên dưới tràn qua, trông cũng dịu dàng hơn nhiều. Lúc này, mong muốn sống sót của tôi lại trở nên mạnh mẽ. Tôi phải đến núi Ma Tiên, bởi vì chuyện ngừng mưa giữa chừng đã xảy ra rồi. Cho nên ở đây vẫn không an toàn. Tôi phải ra khỏi đây. Nhưng bây giờ khắp nơi đều là lũ lụt. Làm thế nào tôi có thể đến đó? Hiện tại mưa lớn đã ngừng, có thể làm cho lũ lụt dịu đi rất nhiều. Chỉ cần có một chiếc thang, vậy tôi có thể theo lũ lụt đến núi Ma Tiên. Chỉ cần đến trước khi mưa lại rơi, tôi có thể sống sót. Tôi cũng hiểu không thể trốn một mình nữa. Trong trường hợp đó chỉ có thể chờ chết. Bây giờ tôi phải dựa vào sức mạnh tập thể. Tôi bước ra khỏi cổng. Trong hành lang chỉ còn lại một đôi nam nữ, nhếch nhác dựa vào tường. Khi tôi bước vào, tôi nhận ra họ là anh chị em. Anh trai tên là Sở Lương, em gái tên là Sở Tình. Khi lũ lụt ập đến, họ dựa vào tay vịn của cầu thang để sống sót. Và tôi nói, chúng ta phải ra khỏi đây. Chắc chắn sẽ có mưa lớn nữa. Ở lại đây chỉ có thể là chết. Thật sự là như vậy. Cô Mặc, cô có cách nào không? Gọi tôi là Vãn Vãn là được rồi. Chúng ta cần tìm một chiếc thuyền để đến núi Ma Tiên. Bây giờ mưa đã ngừng, lũ lụt nhẹ nhàng hơn, thời điểm tốt để rời đi. Sở Lương nói, tôi và em gái tôi từng là vận động viên chèo thuyền. Chỉ cần có thuyền, tôi có thể cầm lái. Vậy tha, tìm ở đâu? Lời của Sở Tình giống như một chậu nước lạnh đổ lên người chúng tôi. Cũng là lúc không biết làm gì. Tôi đột nhiên thấy một chiếc thuyền nát bét trôi qua cửa sổ. Chắc là bị nước lũ cuốn trôi từ bến tàu. Cả ba chúng tôi đều vui mừng. Bây giờ cuối cùng đã giải quyết được vấn đề công cụ di chuyển. Nhưng tôi cũng luôn để ý bầu trời. Phát hiện thấy nó ngoài màu xám, không có gì thay đổi. Không biết lần này mưa sẽ ngừng bao lâu. Sau khi thương lượng với Sở Lương, quyết định sáng mai sẽ đi. Đêm khó khăn bắt đầu rồi. Trong lòng tôi rất bất an, sợ mưa lớn bất ngờ đổ xuống. Nhưng may mắn là sau bình minh mưa lớn không đến. Sau khi lên thang, phát hiện động cơ không bị hư hỏng hoàn toàn. Lập tức khởi động thuyền. Lũ lụt dưới thuyền không ngừng trôi. Mặc dù không đáng sợ như ngày hôm qua, nhưng cũng không dễ đi. Tôi sợ nước nhất, cho nên đứng ở giữa anh chị em nhà họ Sở. Chiếc thuyền cứ thế trôi theo dòng nước. Phía trước là lũ lụt vô tận. Cả thành phố chìm trong nước. Chỉ có một số tòa nhà cao cô đơn đứng trên mặt nước. Chúng tôi đã va chạm nhiều lần và suýt lật thuyền. Cũng may là thuyền này đủ kiên cố, không nguy hiểm. Chúng tôi mất gần 2 tiếng để đến đây. Kiên trì thêm một chút nữa là có thể đến thành công rồi. Đột nhiên có tiếng sấm sét vang lên, bầu trời lại xám xịt. Tôi lập tức thay đổi sắc mặt. Điều lo lắng nhất vẫn đến. Theo sấm sét giật chớp, mưa lớn sẽ lại nuốt chửng trái đất. Chỉ trong một khoảnh khắc, mưa tầm tã. Chúng tôi bị mưa lớn làm cho không mở mắt được. Hành động bị cản trở nghiêm trọng. Tôi rất sợ lũ lụt sẽ bùng phát lần nữa. Trên bầu trời xám xịt là mưa vô tận. Tôi không thấy rõ. Nhưng vài phút sau, tôi nghe thấy tiếng sóng lớn từ phía bắc vang lên. Nhưng lũ lụt đang trôi dữ dội. Ác mộng vẫn đến rồi. Bây giờ chỉ còn cách núi Ma Tiên một chút khoảng cách. Anh em nhà Sở liều mạng chèo tha. 3 phút sau, âm thanh của sóng lũ lụt đang đến gần. Thuyền bắt đầu va chạm. Rung động của nước truyền lên thuyền. Thuyền của chúng tôi khó giữ vững được. Vài phút sau, tôi đã nhìn thấy cơn lũ lụt như ác long. Thật là một cảnh tượng khủng khiếp. Nước lũ tràn xuống từ phía bắc. Sóng cũng cao hơn nhiều so với trước đó. Trận lụt lần này chắc chắn sẽ nhấn chìm tầng 31. Sẽ rất khó để có người sống trên toàn thành phố.
Nếu 3 người chúng tôi bị nước lũ đuổi kịp, khoảnh khắc đó sẽ bị đập nát hết xương. Lúc này cái bóng tâm lý chết tiệt của tôi không ngừng suy diễn trong đầu, cơn ác mộng 3 năm trước đang ở trước mắt. Tôi phải hành động, nếu không sẽ chết trong nước lũ. Phía sau âm ầm múa liên tục đến gần, đẩy phẳng từ đường chân trời. Sóng nước cao hàng chục mét liên tục gầm rú và đập mạnh. Chúng tôi sắp xong rồi, đột nhiên Sở Lương kêu lên, nhanh xem, là thuyền lớn. Phía trước có một chiếc thuyền đánh cá lớn, dài 30 mét. Phá sóng mà đế, tôi mừng quá. Đây là ảo giác sao? Trong trường hợp này còn có thể có thuyền lớn như vậy. Vãn Vãn, là Vãn Vãn sao? Trên mũi tàu, một ông già nắm lấy dây sắt và hét vào mặt chúng tôi. Hình dáng của ông ấy mờ nhạt, mưa to quá. Nhưng tôi vẫn dựa vào âm thanh, biết được người này là ai. Bố, là con đây. Con ở đây. Ngay sau đó cả ba chúng tôi đều được kéo lên thuyền đánh cá. Đồng thời thuyền cũng chạy hết mã lực, chạy xuống hạ du. Bên tai tôi đầy tiếng gió và mưa, như thể đang đi qua cổng địa ngục. Bố tôi đến và kéo tôi, nước mắt không ngừng rơi. Cuối cùng cũng sống sót. Chúng tôi thuận lợi leo lên núi Ma Tiên, ngọn núi cao hàng nghìn mét. Hiện tại, nước lũ chỉ ngập khoảng 100 mét. Chúng tôi hoàn toàn an toàn, chỉ là mưa to quá. Cả núi đều ẩm ướt. Tôi đã thấy mẹ tôi, bà ấy kéo tôi khóc không ngừng. Hai người đừng khóc nữa, bây giờ tuyệt đối an toàn rồi. Trên núi có rất nhiều lương thực, chỉ là rất ít thuốc. Cố gắng đừng để bị ốm trong mưa, bố tôi dặn dò chúng tôi. Sở Lương bày tỏ sự cảm ơn. Cảm ơn chú. Không có gì, không có gì. Và cảm ơn vì đã cứu con gái tôi. Bố tôi nhìn tôi. Đây là bạn trai con à? Trông thật đẹp trai. Tôi thấy hơi xấu hổ. Cười nói không? Anh ấy là người giúp việc của con. Sở Lương nhìn tôi cười mà không nói. Sau đó chúng tôi đã ổn định lại cuộc sống. Và tình hình bên ngoài đang trở nên tồi tệ hơn. Lần này mưa lớn liên tục rơi 1 tháng. Thành phố tôi từng sống đã biến mất từ lâu rồi. Tôi đứng trên núi nhìn ra phía xa, chỉ có thể nhìn thấy nước lũ vô tận, rồi mưa tạnh trong 3 ngày. Nhưng nó không có ích gì cho chúng tôi. Chúng tôi không thể ra ngoài và tìm bất kỳ nguồn cung cấp nào, bởi vì khắp nơi đều là nước không đáy. Sau 6 tháng, mưa không tạnh, nhưng rõ ràng là có thể cảm thấy mưa trở nên nhỏ hơn. Bầu trời có vẻ rõ ràng hơn nhiều. Lũ lụt cũng có dấu hiệu rút đi. Đây chắc chắn là một tin tốt cho chúng tôi. Sau 8 tháng, trên bầu trời chỉ còn lại chút mưa. Về phần núi Ma Tie, sau khi bị ngập nửa núi, lũ lụt cũng không tăng nhiều nữa. Vài tháng nữa trôi qua, mưa đã ngừng hoàn toàn. Sự xuất hiện của ánh sáng mặt trời làm tan biến bầu trời xám xịt. Nó cũng xua tan sự hoảng loạn trong lòng những người sống sót. Khi phần lớn thành phố, khi các tòa nhà nổi lên khỏi mặt nước, có những chấm đen nhỏ trên bầu trời. Máy bay trực thăng quân sự cuối cùng đã đi ứng cứu. Trong hoảng hô, Sở Lương yên lặng nhìn tôi. Tôi hỏi anh ấy đang nhìn gì. Anh ấy cảm khái nói, thật tốt. Đúng vậy. Thật tốt khi được sống sót.